Xin chào các bạn, lại là Cory đây. Chào mừng các bạn đã quay trở lại và đồng hành với mình trong một tập nữa của series Cúng tiền cho từ bản nhựa. Và nhân vật chính trong video unbox lần này là em mô hình Hatsune Miku Castaway, nằm trong một dòng sản phẩm mới toanh đến từ nhà Sega. Cùng xem figure nhà Sega có gì đặc biệt và có gì khác so với mô hình đến từ các thương hiệu khác không nhé. Miku Castaway là sản phẩm đầu tiên mở hàng cho dòng sản phẩm Price Figure mới của nhà Sega có tên là Figurism. Theo mô tả của nhà sản xuất thì dòng figure này sẽ đầu tư vào chi tiết, màu sắc để làm nổi bật lên cá tính của từng nhân vật. Sản phẩm chất lượng cao hơn mà giá cả vẫn phải chăng, nghe rất hứa hẹn phải không nào? Về vỏ hộp thì chúng ta có 3 mặt là hình chụp mẫu của sản phẩm ở các cự ly xa gần khác nhau với background khác nhau. Một mặt phía sau là một số thông tin về nhà sản xuất rồi lưu ý về độ tuổi các thứ giống các figure khác thôi. Ngoài ra thì mình nhận thấy là figure của nhà Sega có một điểm mình khá thích là có đính kèm hướng dẫn lắp ghép khi mà mô hình có nhiều chi tiết giờ như thế này. Điều này thì sẽ giúp các bạn lắp các bộ phận chính xác hơn và lại hạn chế việc mình làm chày các mối nối khi mà lắp sai chiều. Theo như hình minh họa trên vỏ hộp thì các khớp nối của chúng ta sẽ có hình trái tim, nên là mình tin là nếu như không có cái phần hướng dẫn này thì chắc kèo là tẹo nữa mình sẽ lắp sai. Điểm cộng đầu tiên mà mình phải chấm cho em figure này là hộp rất bự nha. Theo mô tả thì em figure này cao 25cm, một chiều cao tương đối cạnh tranh và rất ưng cái bụng mình vì sở thích của mình là sưu tập những mô hình có kích thước lớn một chút. Các em price figure thông thường của nhà Taito hoặc là Sega thường thấy thì nó sẽ rơi vào tầm 17 đến 20cm. Với cái dòng Stop Noodle là cái dòng figure ngồi thì nó chỉ cao khoảng 12 đến 15 thôi. Thế nên là chiều cao 25cm này cũng khá là ấn tượng. Ấn tượng thứ hai sau vỏ hộp siêu bự là khi mở hộp mình có thể ngửi thấy một mùi nhựa rất đặc trưng nha. Các mô hình trước đây mình từng unbox thì khi mở hộp nó sẽ chỉ thoát ra một cái mùi nhựa rất là nhẹ thoang thoảng thôi. Có thể thấy là sản phẩm ở trong mà chúng mình đang sắp mở đây sẽ là một món đồ chơi nặng tay đấy, do kết cấu từ rất nhiều nhựa mà. Một thứ không thể thiếu ở mọi chiếc mô hình đó là đế tròn. Em này có một chiếc đế tròn trắng rất bự nha. Bên trên có in dòng chữ Castaway, chính là tên của figure. Phía dưới thì như mọi mô hình khác thôi, là một trong các yếu tố để mình phân biệt giữa mô hình thật và mô hình fake. Chính là phần in nổi tên của nhà sản xuất và họa sĩ thiết kế. Miku Castaway sẽ có một phần khối thân, 2 chùm tóc và một cánh tay sẽ được tách rời. Ngoài ra thì có 2 trụ nhựa dùng để đỡ tóc. Phần trụ này thì thường thấy ở các mô hình có các thiết kế tóc hoặc váy hoặc là các chi tiết nó bay lơ lửng, thì khi có trụ đỡ các chi tiết này thì nó sẽ giảm trọng lực, sẽ giúp cho mô hình bền hơn. Trang phục Miku Castaway được thiết kế bởi họa sĩ LAM. Mình đã đính kèm bản thiết kế gốc ở đầu video. Thiết kế này đã được dụng thành module sử dụng trong game Hatsune Miku Project Diva Mega Mix. Cụ thể là được sử dụng trong bài hát Castaway sáng tác bởi Lightune. Bài hát được lựa chọn là ca khúc chủ đề của con game này. Nếu các bạn theo dõi cô nàng Hatsune Miku này lâu năm thì chắc chắn sẽ biết Lightune như một trong số ít các producer huyền thoại đi cùng cô nàng từ những ngày đầu tiên khi mới ra mắt với rất nhiều bản hit, và cũng là một trong các producer yêu thích của mình. Mặc dù là Lightune gần đây không còn tập trung sản xuất nhạc sử dụng giọng của Miku nữa, nhưng mà cứ giảm hàng nào là tôi quấn quéo bài đó thôi. Lái sang chủ đề khác một lúc để video chạy qua phần lắp mô hình, nhưng mà như các bạn thấy đó, mình không thể lắp được mô hình khít với đế. Cái mối nối ở chân to hơn so với cái lỗ khoét trên đế nên là mình dùng rất nhiều lực mà em mô hình vẫn không vừa. Nên đây sẽ là một điểm trừ của em ý rồi. Quay trở lại phần review thì đây là em mô hình hoàn chỉnh của chúng ta sau khi lắp xong. Một dáng đứng xoay người kèm trang phục nhiều màu sắc tươi tắn làm Miku toát lên một vẻ năng động rất đáng yêu. Nhựa của mô hình rất cứng và đầm tay nha.
Vậy nên chúng ta có một phần tóc xoắn hai màu rất cứng cáp và khỏe khoắn như thế này. Toàn bộ mô hình được sơn một lớp phủ bóng. Chi tiết này lại càng tôn lên vẻ năng động cho nhân vật. Tuy nhiên thì theo sở thích cá nhân, mình không thích lớp phủ bóng này lắm. Mình thích nhân vật có màu trơn và hơi nhám nhám một chút, như là em White Bunny của nhà Furiel hay là em Miku Rapunzel của nhà Taito hơn. Bởi vì là lớp phủ bóng này làm cho món đồ chơi của mình trông rất là nhựa khi trưng bày. Nếu chấm sự xinh đẹp này 10 điểm thì phần bóng mình sẽ phải trừ đi 2 điểm đấy. Về nước sơn, thiết kế trang phục lần này của Miku sử dụng rất nhiều màu tươi và nhận thấy là Sega đã làm khá tốt trong việc thể hiện các màu sắc này trên sản phẩm. Nước sơn đều chỉn chu, kể cả những chi tiết rất nhỏ như là sơn móng tay hoặc là bím tóc. Về các lỗi sản xuất mà mô hình gặp thì em này mình thấy nhiều lỗi hơn là cái em Fry Speaker trước đây mình đã từng ăn bóc nha. Phần xoắn tóc bị hở nhiều và không liền nhuộm, để lộ vân nhuộm hơi xấu một chút khi mà nhìn gần. Phần đế thì lắp không vừa như các bạn đã nhìn thấy. Giờ là thêm một điểm trừ nữa, đó là hai cái trụ này. Mục đích là để đỡ tóc cho mô hình, nhưng mà mình lắp ngược lắp xuôi nó đều không vừa. Lắp không vừa thì mình cũng không hiểu hai cái cây trụ này dùng để làm gì nữa luôn. Đây mình sẽ cho các bạn xem nhé. Theo hướng dẫn thì cây trụ này sẽ đỡ phần xoắn tóc đầu tiên bên phải của Miku. Mà đặt vô nó hở tênh hênh như thế này nè. Trụ thứ hai thì lắp bên trái, nhưng mình lựa mãi cũng không khớp. Không biết là do mình lắp sai hay không. Nếu mà bạn nào đã từng lắp được thì comment phía dưới cho mình biết nhé. Còn bây giờ là phần so sánh giữa mô hình đến từ 3 thương hiệu Sega, Furiel và Taito. Cho tới hiện tại thì mình đã sở hữu mỗi nhà ít nhất một mô hình. Cả ba đều là Fry Speaker, cùng tầm giá, nằm trong khoảng trên dưới 500.000. Mỗi mô hình đều có điểm cộng và điểm trừ riêng, nhưng để so sánh sự khác nhau thì mình nhận thấy là mô hình của Sega có lớp sơn bóng hơn, lượng nhựa dày cứng và chắc chắn hơn, chiều cao tương đối cạnh tranh, posing thì ấn tượng. Tuy nhiên thì lớp sơn bóng chính là một rào cản sẽ khiến cho mình phải chần chừ nhiều hơn trong những lần chốt đơn tiếp theo đấy. Tổng kết lại thì từ ban đầu theo lời giới thiệu của Sega, mình kỳ vọng là dòng sản phẩm mới này sẽ có chất lượng tốt hơn mà giá thành vẫn phải chăng, để cho các con dân mê mô hình như mình sưu tầm. Nhưng mà theo đánh giá cá nhân mình thấy ngoài chiều cao nổi trội thì figure chưa thực sự có nhiều điểm để khiến cho mình ưng ý như kỳ vọng. Tất nhiên nói đi thì cũng nói lại, tiền ít thì phải hít vậy thôi. Sản phẩm này vẫn là một sản phẩm tốt trong tầm giá. Nếu các bạn thích một mô hình cỡ trung có thể nổi bật trong tủ kính tại nhà thì Miku Castaway sẽ là lựa chọn không thể bỏ qua nha. Chưa thấy cái video nào mình nói nhiều như này. Cuối cùng thì cũng đến được phần chụp hình. Tan và lại đến phần chụp ảnh rồi đây. Giống như mọi công thức chụp ảnh từ trước tới nay của mình thì mình sẽ luôn chọn một ngày nắng thật to. Thời gian thì lựa vào khoảng 2 đến 3 giờ chiều để nắng chiếu xiên và ảnh của mình sẽ có chiều sâu hơn nhờ hiệu ứng đổ bóng. Đạo cụ lần này mình sử dụng sẽ là cây cối để có màu xanh tương đồng với màu tóc của Miku và một chút nước để tạo hiệu ứng Castaway. Đừng quên xem thành quả của buổi chụp hình ở cuối video nhé. Cảm ơn các bạn đã xem hết video. Nếu thấy hay, nhớ cho mình một like, một subscribe và đừng quên follow mình trên Instagram Koreartwork để cập nhật những bức tranh mới nhất của mình nhé. Cảm ơn các bạn và hẹn gặp lại trong những video tiếp theo. Bye bye!